còn lại buổi ăn sáng còn 400.000 đó không phải nhà con của mình luôn, con mình bắt cho nhà ai không mà mọi người chúng tôi đã tới Nha Trang rồi, mời quý vị theo dõi hành trình ba ngày hai đêm tại Nha Trang. Let's go. Khó khăn để mình còn có nhảy huy hoàng bốn phương trời. Tao đang bắt đầu leo núi và hành trình leo núi của chúng tôi như thế nào mời quý vị theo dõi nha. Let's go. Ôi bạn trẻ ơi, cố lên, chủ nhà tôi sắp tới rồi. Và vòng qua như một phim anh thương, vượt qua hết những yếu với tầm thường, không để cho khó với cản bước, mày sẽ vững trong ta mà trái đến can trường, vì biết ta có